药尘成功重塑肉身，晋级半圣强者。了解了前因后果后，萧炎带领自己而付出一切的弟子萧炎，药尘甚是及时出手，但还是被其逃脱。Lúc này, sau khi được Trúc Ly dẫn tới chỗ Tử Nghiên, Tiêu Viêm ngước mắt nhìn lên thì thấy Tử Nghiên đang bị đóng băng trong lớp tinh thạch khổng lồ trước mắt thì vô cùng bất ngờ. Ở bên cạnh, thấy Tiêu Viêm như vậy, Trúc Ly cũng ngay lập tức nói rõ cho anh ấy về chuyện cho Tử Nghiên hấp thu Long Hoàng căn nguyên quả mới dẫn tới cơ sự này. Nghe xong, Tiêu Viêm cũng hiểu ra phần nào sự việc và liền suy nghĩ cách giúp Tử Nghiên thoát khỏi tình trạng đóng băng đang diễn ra. Đang trong lúc Tiêu Viêm trầm ngâm thì bất chợt bên ngoài Thích Kiếm Tôn giả xuất hiện. Thấy thế, Tiêu Viêm vô cùng kinh ngạc hỏi: "Ngài, Thích Kiếm Tôn giả, ngài làm sao lại ở đây?" Nghe vậy, vị lão nhân kia chỉ cười, còn ở bên cạnh, Trúc Ly trưởng lão cười nhẹ rồi liền tiết lộ cho Tiêu Viêm biết, ngày đó khi toàn bộ mọi người gặp phải nguy hiểm, chính ông đã ra tay mở ra một cái khe nứt cứu mọi người rời đi. Còn về phân Thích Kiếm Tôn giả, lão vẫn còn sống và được ông đưa tới Long Đảo. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền hướng quyền cảm tạ Trúc Ly một cái, nói thêm vài chuyện, sau đó lão cũng liền nói Tiêu Viêm có thể bắt đầu tiến hành. Đáp lại, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu rồi tiến về phía trung tâm và ngồi xuống. Bàn tay vung lên, hỏa diễm chỉ trong nháy mắt đã liền phóng ra. Mục tiêu chính là Tử Nghiên đang ngủ say trong khối tinh thạch khổng lồ trước mắt. Nương theo hỏa diễm của Tiêu Viêm phóng tới, nháy mắt sau đã thấy ở vị trí trung tâm, nơi viên tinh thạch khổng lồ kia tọa lạc. Hỏa diễm đã liền bao phủ ngập tràn nơi đây và không ngừng thiêu đốt tinh thạch, khiến nó dần có dấu hiệu được nung cháy. Tuy nhiên, dù cho Tiêu Viêm có rất cố gắng, Long Hoàng tinh thạch đang bao phủ lấy cơ thể Tử Nghiên không dễ tan chảy chút nào. Chính vì thế, Tiêu Viêm phải rất cố gắng. Còn xung quanh, nhìn Tiêu Viêm đang toàn lực thiêu đốt và luyện hóa thứ kia, mọi người vô cùng chăm chú. Đang trong lúc đó, phía sau Trúc Ly, một vị lão nhân đột nhiên xuất hiện hỏi: "Người thật sự tin Tiêu Viêm có thể luyện hóa được Long Hoàng tinh tầng sao? Hắn có thể đoạt quán quân đan hội, hẳn phải có thủ đoạn riêng của mình, tin ta đi. Ngươi nên biết Tử Nghiên đại biểu cho chuyện gì trên Đông Long đảo chứ. Kỳ U trưởng lão không nên lo lắng nhiều, trước khi Tử Nghiên hấp thu, nó đã nói với ta, có chuyện gì thì cứ tìm Tiêu Viêm, ta tin nó." Nói xong, cả hai người đều khẽ vuốt chòm râu của mình, rồi chăm chú nhìn vào Tiêu Viêm. Theo ánh mắt của họ nhìn xuống, Tiêu Viêm bây giờ đã thay đổi thủ ấn. Chỉ trong nháy mắt, theo bàn tay anh ấy biến hóa, nhiệt độ nơi đây cũng liền gia tăng. Ngay sau đó, Long Hoàng tinh tầng đang bao phủ Tử Nghiên kia đột nhiên chảy ra từng đoán chất lỏng. Thấy thế, mọi người giật mình nói, Long Hoàng tinh tầng đã tan rồi. Nói dứt lời, ông lại tiếp tục chăm chú nhìn vào Tiêu Viêm. Cứ thế, thời gian sáng trưa chiều tối trôi qua, thoáng chốc đã được vài ngày. Tuy nhiên, Tiêu Viêm vẫn ngồi tại chỗ mà không rời nửa bước. Thấy thế, Trúc Ly chỉ có thể âm thầm cảm thán nói, người này về sau sẽ có đại thành tựu, Tiêu gia một lần nữa sẽ vinh quang, cũng không phải là chuyện không có khả năng. Ôi, Tiêu Huyền, Tiêu gia ngươi thật có phúc. Tiếng than vừa dứt, Trúc Ly trưởng lão vừa muốn nói gì tiếp thì bất ngờ một tiếng gầm như sấm động đột nhiên trào dâng tại một không gian hư vô quát: "Hạ Ngao, các ngươi thật to gan, dám xông vào Đông Long đảo." Nghe được tiếng gầm này, Trúc Ly lạnh lùng nói, "Rốt cuộc đã tới rồi sao?" Dứt lời, theo ánh mắt của ông nhìn ra bên ngoài, lúc này hư không đã xuất hiện vô số những khe nứt khổng lồ, từ bên trong đó không ít chiến thuyền của một đám người mặc chiến giáp màu vàng và trắng xuất hiện, đứng lơ lửng giữa trời. Đối diện với bọn họ, nháy mắt sau, người của Đông Long đảo dẫn đầu là Kỳ U đã liền xuất hiện quát: "Tây Long đảo và Nam Long đảo, các ngươi dám tới đây làm loạn sao? Chúng ta đến đây chỉ muốn mời vị có huyết mạch vương tộc về Tây Long đảo mà thôi. Ta đoán Tây Long Vương muốn giam lỏng huyết mạch vương tộc ở Tây Long đảo, có đúng không?" Nói tới đây, hai bên lại tiếp tục võ mồm vô cùng gay gắt. Hiển nhiên là chuyện trong nội bộ Long tộc là vô cùng quyết liệt, không bên nào chịu thua bên nào. Sau một hồi, Trúc Ly mới ra mặt, thế nhưng ngay lập tức, ở phía đối diện ông cũng có một lão già thân hình chậm rãi hiện ra. Cứ thế, cường giả hai bên cuối cùng tập hợp đầy đủ và cùng nhau võ mồm. Và rốt cuộc, sau một hồi khẩu chiến, chuyện gì tới cũng tới. Dẫn đầu đội quân Tây Long đảo và Nam Long đảo, một lão già phất tay quát: "Chúng ta không có nhiều thời gian để lãng phí, động thủ đi." Theo cái phất tay của lão già kia, hàng trăm bóng người chỉ trong nháy mắt đã liền lao lên. Đối diện với bọn họ, ở phía xa kia, Trúc Ly dẫn đầu đội quân Đông Long đảo cũng phóng người lên và cùng đám người kia đối chiến. Cứ thế, chỉ trong tích tắc, từng luồng ánh sáng đủ màu sắc giữa hai bên lóe lên. Phút chốc, nó đã liền biến nơi đây rơi vào tình huống hỗn loạn. Nhất thời giữa không trung, từng tiếng len keng va chạm cũng không ngừng bạo phát. Cứ như thế, cả tòa Long đảo lúc nào cũng bùng lên những tiếng nổ kinh thiên, nơi nơi trên bầu trời đều xuất hiện những cuộc chiến. Không khí vốn bình thản và im lặng lúc này không còn sót lại chút gì. Giờ khắc đó, chỉ thấy hư không xuất hiện những vết rách khủng bố, năng lượng ầm ầm khuếch tán ra xung quanh. Và tất nhiên, cuộc đối đầu của đám người cầm đầu hai bên mới là hấp dẫn nhất. Chỉ thấy giữa không trung, một đám người không ngừng bao vây lấy Trúc Ly. Tuy nhiên, Trúc Ly quả thực cũng rất mạnh, cây kiếm trong tay ông ta vung lên, nháy mắt sau đã liền khiến một đám người rơi xuống. Thế nhưng, phía đối thủ quân số quá đông, Trúc Ly cũng phải hết sức vất vả,
Khi Long đảo lâm vào đại chiến kịch liệt thì sâu bên trong nơi Tiêu Viêm đang ngồi, bất chợt một vết rách hư không xuất hiện. Sau đó, một đám người nháy mắt đã phóng ra. Trên không, Hắc Kình với vẻ mặt nghiêm trọng nhìn người của bên mình quát: "Ngăn bọn họ lại, đừng để chúng quấy rầy Tiêu Viêm." Tiếng quát của Hắc Kình vừa dứt, xung quanh đây liền xuất hiện những thân ảnh lao vút ra, nhanh như chớp giật. Khi hai bên tiếp xúc, đại chiến lại một lần nữa nổ ra cực kỳ mạnh mẽ. Trên không trung, năng lượng dao động kịch liệt như sấm rền không ngừng khuếch tán bùng ra, vang vọng khắp đất trời Long đảo. Đối diện với cục diện hỗn loạn của ngoại giới, Tiêu Viêm vẫn ngồi xếp bằng trước cự đỉnh, giống như chưa từng bị phát hiện. Giờ khắc đó, anh ấy không quan tâm đến mọi thứ, chỉ tập trung vào Tử Nghiên trước mắt mà thôi. Thấy thế vừa đánh, Hắc Kình vừa hô lớn nói: "Sau khi giải quyết hoàn toàn việc này, lão Hắc ta nhất định kết bái huynh đệ với ngươi. Ngươi bảo ta đánh ai, ta liền đánh hắn đến hoa rơi nước chảy." Thế nhưng, lời Hắc Kình vừa thốt ra, một tiếng nổ mạnh ầm ầm đột nhiên vang lên. Sau đó, một tên cầm đầu có thực lực mạnh mẽ xuất hiện cười lớn nói: "Thì ra các ngươi giấu ở đây." Nhìn thấy người này, Hắc Kình sửng sốt nói: "Long Dốc Quân, Tứ thống lĩnh, hạ sát ư? Muốn đem người đi, phải xem ngươi có bản lĩnh hay không đã." Dứt lời, cả hai đã liền lao về phía đối phương mà đối chiến. Nhất thời, một cuộc long tranh hổ đấu giữa hai cường giả cũng liền diễn ra. Chỉ trong nháy mắt, trong gian phòng kia lại một lần nữa, từng tiếng ầm ầm kéo theo rung động không ngừng vang lên, kinh khí cường hãn như sóng gợn xô ra bốn phía. Ở gần đó, Trúc Ly cùng với tên Man Nham cũng đang đối chiến hết sức ác liệt. Mỗi lần hai gã cường giả bán thánh va chạm, nơi đây lại xuất hiện những vết rách. Vừa đánh, hai người cũng võ mồm hết sức quyết liệt. Tuy nhiên, khi hai người đang quyết chiến thì đột nhiên phía xa, một tên mặc giáp trụ màu xanh bất ngờ lăng không đi tới, hờ hững nói: "Xem ra ta đã tới chậm." Nhìn lão già áo xanh này, Trúc Ly giật mình lẩm bẩm nói: "Thanh yểm ư?" Lời của ông vừa nói ra thì phía xa, tên Man Nham kia đã liền cuốn lấy ông mà công kích. Thấy vậy, tên Thanh yểm kia lạnh lùng quát: "Man Nham trưởng lão, người ngăn Trúc Ly lại, còn vị đại nhân có huyết mạch vương tộc kia để lão phu tự mình mang đi." Lời nói buông xuống, thân hình lão ta liền dao động, rồi hóa thành một luồng sáng lao vào nơi sâu nhất của Đông Long đảo. Phía xa, Trúc Ly thấy thế lập tức lao theo, đáng tiếc lại bị tên Man Nham bám lấy. Lúc này, Trúc Ly vô cùng giận dữ, đấu khí vô thiên bùng phát ra từ trong cơ thể, sau đó cũng nổ tung, hung hăng công kích đối phương. Cùng lúc đó, chỉ vài bước chân, Thanh yểm cũng đã tới được nơi Tiêu Viêm đang ngồi, khẽ liếc nhìn Tiêu Viêm một cái, sau đó lão ta lại nhìn về phía Tử Nghiên lẩm bẩm nói: "Vị đại nhân có huyết mạch vương tộc kia sao? Thì ra vẫn đang ở ấu niên kỳ. Trước tiên, cứ mang người đi trước đã." Ánh mắt lại lóe lên, Thanh yểm định ra tay thì một thân ảnh khác liền thoáng hiện cách đó không xa, đúng là Thích Kiếm Tôn giả. Nhất thời, từ trên người ông, một cỗ khí thế lặng yên hờ hững như coi thường sinh tử bùng ra tràn ngập. Thấy vậy, Thanh yểm vung tay áo lên, một luồng năng lượng như bão tố liền hiện ra trước mặt, rồi lướt đến Thích Kiếm một cách dữ dội. Đối diện với hắn, cây kiếm vàng rực kia lại một lần nữa vung lên, không trung xuất hiện những đạo tàn ảnh vàng chói phóng ra. Ầm một tiếng, hai người va chạm làm không gian đầu tiên chợt rung lên. Ngay sau đó, một cơn bão năng lượng đáng sợ lập tức bùng phát ra. Khi năng lượng kia dần nhạt đi, chỉ thấy Thích Kiếm Tôn giả thân hình đã bị đập bay ra xa hàng trăm mét, thân thể vô lực không thể đứng lên được nữa. Đánh bay Thích Kiếm Tôn giả, Thanh yểm chậm rãi đi trong hư không, rồi bước đến cạnh Tiêu Viêm quát: "Tiểu tử, dừng ngọn lửa của ngươi lại." Thế nhưng, thiếu niên đang ngồi ở trước mắt hắn lại tựa như không nghe thấy gì. Tới đây, Thanh yểm định vung tay lên đánh vào đại não của Tiêu Viêm thì bất chợt bùm một tiếng, toàn bộ tinh thạch đang bao phủ lấy cơ thể Tử Nghiên bị phá nát. Ngay sau đó, một luồng ánh sáng vàng rực từ trên trời cao không ngừng phóng xuống, dị tượng kinh khủng bạo phát tỏa ra khắp đất trời. Nháy mắt qua đi, chỉ thấy tiếng rồng ngâm uốn lượn bay khắp Long đảo, tỏa ra uy áp ngập trời, khiến nơi đây như chấn động. Ở bên trong tòa cung điện rộng lớn kia, thân hình Tử Nghiên từ bên trong luồng ánh sáng chói mắt cũng từ từ hiện ra. Nhìn qua bề ngoài, đây đúng là dáng vẻ trưởng thành của Tử Nghiên, thế nhưng bây giờ đã có thêm một cặp sừng màu vàng nhạt. Mở hai mắt, một cỗ áp lực mang theo uy áp khủng bố liền ập xuống người Thanh yểm, khiến hắn ta sợ hãi. Sau đó, thanh âm Tử Nghiên lạnh lùng vang lên nói: "Hôm nay tổn thương một cọng lông của hắn, người hãy dùng mạng mà đền đi." Lời nàng vừa dứt, âm thanh liền vang vọng khắp Long đảo. Và liệu rằng tiếp theo tập 146 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.